Xin chào, mình là Duyên. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với series video hướng dẫn của VinGcloud. Trong clip trước, chúng ta đã tìm hiểu về các hướng dẫn giám sát hạ tầng căn bản với vMonitor. Hôm nay, mình sẽ tiếp tục giới thiệu đến các bạn giải pháp quản lý log tập trung trên đa nền tảng, đa thiết bị vMonitor Platform Log với 3 nội dung chính bao gồm: phần 1, thu thập dữ liệu log; phần 2, tạo dashboard trực quan hóa; phần 3, xử lý dữ liệu log. Được rồi, chúng ta hãy cùng bắt đầu ngay nhé! Phần 1. Thu thập dữ liệu log. Log Project là một thuật ngữ trên vMonitor Platform thể hiện một gói giám sát với dung lượng và thời gian lưu trữ dữ liệu cụ thể, hay còn gọi là Retention Day mà bạn sử dụng trên VinGcloud. Tại một thời điểm, bạn có thể sở hữu một hoặc nhiều Log Project song song và sử dụng chúng như một cách tổ chức tài nguyên cho các nhóm hay phòng ban với nhiều mục đích khác nhau. Khởi tạo Log Project. Để khởi tạo một Log Project, hãy truy cập vào vMonitor Platform, chọn gói log với dung lượng và thời gian lưu trữ log phù hợp với nhu cầu của bạn và thực hiện thanh toán giỏ hàng. Sau khi thanh toán thành công, bạn hãy chờ một lúc để Log Project của bạn hoàn tất khởi tạo. Với vMonitor Platform Log, bạn có hai nguồn để lấy log bao gồm: nguồn 1, lấy log từ Virtual Server trên vServer, Virtual Computer trên Amazon EC2 và On-Premise Server. Nguồn 2, lấy log từ các dịch vụ đám mây của VinGcloud. Thu thập dữ liệu log từ On-Premise. Để lấy log từ VM vServer, AWS EC2, On-Premise Server, bạn cần có certificate mà chúng tôi cung cấp và thực hiện cài đặt log agent trên server. Mặc định sau khi mua log project, hệ thống sẽ tự động sinh ra certificate cho log project này. Certificate này dùng để xác thực log agent với hệ thống vMonitor Platform. Để tạo mới hay tải xuống một certificate, tại trang vMonitor, bạn chọn Integration, chọn Certificate. Khi trạng thái certificate là active, nghĩa là certificate này đã sẵn sàng cho bạn sử dụng. Hãy click download để tải thông tin certificate về thiết bị của bạn và giải nén tệp tin. Sau khi tải về và giải nén, bạn sẽ thấy cây thư mục theo một hệ điều hành mà bạn sử dụng. Để đẩy log từ On-Premise Server về vMonitor, bạn cần cài đặt log agent trên server. vMonitor hỗ trợ rất nhiều log agent như Firebase, FluentDB, Logstash, ArcSysLog. Bạn có thể tham khảo thêm tài liệu hướng dẫn sử dụng sản phẩm tại phần mô tả của chúng tôi. Thu thập dữ liệu log từ dịch vụ đám mây VinGcloud. Để lấy log từ các dịch vụ VinGcloud thì hiện nay VinGcloud đang hỗ trợ một số sản phẩm như VLB, VDB, vStorage, AudiLog, vân vân. Ví dụ như lấy log từ VLB, bạn vào một Infrastructure List và một VLB Log. Tại đây, bạn có thể xem danh sách tất cả các host VLB mà bạn đang có. Tại màn hình này, bạn cần lưu ý hai thông tin sau. Monitoring Status. Trạng thái monitoring của VLB mặc định ban đầu trạng thái sẽ là inactive. Nếu đã enable monitoring thì trạng thái là active, còn nếu VLB đã bị xóa thì sẽ là deleted. Detail Monitoring. Kích hoạt hoặc hủy theo dõi log của VLB này. Để kích hoạt theo dõi, bạn cần nhấn Enable tại cột Detail Monitoring. Lúc này, hệ thống sẽ hiển thị pop-up và bạn cần chọn Log Project để chứa log của VLB này. Sau đó, nhấn Enable. Sau khi Enable, bạn sẽ thấy status của VLB này chuyển thành Active và lúc này bạn có thể truy cập vào Log Project vừa chọn để xem log. Phần 2. Tạo dashboard trực quan hóa. Khởi tạo dashboard. Dashboard là một bảng điều khiển kỹ thuật số cung cấp cho người dùng một cái nhìn tổng quan về dữ liệu. Dashboard bao gồm một nhóm các biểu đồ, được định nghĩa là một widget. Các widget này được sử dụng để theo dõi, phân tích thông tin đã thu thập từ các dịch vụ, ứng dụng, máy chủ. Để khởi tạo một dashboard, đầu tiên hãy đăng nhập vào vMonitor Platform, chọn thư mục Dashboard, click vào Create a Dashboard. Khi màn hình Create a Dashboard được hiển thị, bạn nhập dashboard name và bấm Create. Vậy là bạn đã khởi tạo dashboard thành công. Vẽ widget. Sau khi tạo dashboard, bạn sẽ có thêm widget vào dashboard đó. Sẽ có khá nhiều dạng widget cho bạn lựa chọn như biểu đồ đường, cột, xếp chồng. Ở đây, mình sẽ ví dụ cho các bạn cách vẽ biểu đồ đường thể hiện lượng request và traffic đi qua hệ thống. Trên dashboard mà bạn đã khởi tạo, chọn Add a Widget. Tại một Choose Graph Style, bạn chọn Line và tùy chỉnh đường sắc nét của đường biểu diễn ở một Style and Stroke. Sau đó, chọn phần Graph Your Data. Bạn cần tạo câu lệnh truy vấn dữ liệu của bạn bằng cách chọn Add a Query. Mỗi câu lệnh truy vấn mà bạn tạo sẽ được thể hiện bởi một line trên biểu đồ. Bạn có thể tạo tối đa 10 câu lệnh truy vấn dữ liệu, tức 10 line trên một widget. Tiếp theo, bạn lựa chọn khung thời gian cố định của widget trong một Fixed Time Range. Mỗi widget bạn có thể thiết lập Fixed Time Range riêng biệt.
Cuối cùng, bạn thiết lập các thuộc tính của biểu đồ như cách hiển thị thông số trên các trục nè, chú thích biểu đồ và bấm Create để tiến hành tạo widget. Sau khi khởi tạo widget và thêm chúng vào dashboard, bạn có thể thực hiện các tính năng hỗ trợ nâng cao trên dashboard bao gồm Filter by Click, Search Log on Dashboard. Bạn cũng có thể xem chi tiết thêm thông tin ở phần mô tả của video này. Phần 3. Xử lý dữ liệu log. Field Mapping. Field Mapping trong vMonitor Platform là tính năng được sử dụng để ánh xạ các giá trị dữ liệu từ các nguồn khác nhau sang một định dạng thống nhất. Điều này giúp cho việc phân tích và theo dõi dữ liệu trở nên dễ dàng và hiệu quả hơn. Để thay đổi định dạng dữ liệu của một field, bạn có thể thực hiện như sau. Tại trang vMonitor, bạn chọn thư mục Log, chọn Log Project mà bạn muốn thiết lập Field Mapping, chọn Field Mapping. Tại đây, nếu kiểu dữ liệu ban đầu của field log là number hoặc date thì bạn có thể chỉnh sửa định dạng dữ liệu field này về kiểu dữ liệu mà bạn mong muốn. Loại dữ liệu ban đầu mà hệ thống của chúng tôi ghi nhận từ log sẽ được hiển thị tại cột Type. Tiếp tục chọn Edit Field. Lúc này sẽ có hai trường hợp xảy ra. Trường hợp 1, nếu bạn chỉnh sửa trên field có loại dữ liệu number, hệ thống hiển thị màn hình chỉnh sửa field, bạn có thể chọn định dạng dữ liệu phù hợp với field mà bạn đang chọn. Ví dụ, ở đây mặc định dữ liệu lượng traffic là dạng number, lúc này trên dashboard hiển thị lượng traffic với định dạng số. Khi bạn chọn lại format dữ liệu thành byte thì trên dashboard sẽ hiển thị lượng traffic theo các đơn vị hệ byte như là gigabyte, terabyte. Điều này sẽ dễ dàng cho bạn trong việc theo dõi dashboard hơn. Trường hợp 2, nếu bạn chỉnh sửa trên field có loại dữ liệu date, hệ thống hiển thị màn hình chỉnh sửa field, chọn format và date format pattern phù hợp với field mà bạn đang chọn, sau đó bấm Save để hoàn tất. Log Pipeline. Log Pipeline là tính năng cho phép bạn thực hiện parser hay enrich dữ liệu từ dữ liệu không có cấu trúc, không có ý nghĩa, raw log, thành dữ liệu log có ý nghĩa, có cấu trúc. Log Pipeline bao gồm các thành phần sau. Thứ nhất là pipeline chứa các processor group cho phép parser hay enrich dữ liệu từ dữ liệu không có cấu trúc thành dữ liệu log có ý nghĩa, có cấu trúc. Hai là processor group cho phép bạn chỉ định nơi lấy dữ liệu log, suột log project, nơi lưu trữ dữ liệu đã parser, destination log project và những log nào sẽ được parser khi thỏa mãn filter. 3 là processor, là những thư viện hỗ trợ bạn parser và enrich dữ liệu. Processor sẽ thuộc vào một processor group. Bạn có thể tạo lần lượt log pipeline, processor group, processor theo hướng dẫn bên dưới. Đầu tiên, bạn cần tạo log pipeline. Các bước cơ bản để tạo một log pipeline như sau. Tại trang vMonitor, chọn thư mục log, sau đó chọn menu Log Pipeline, chọn Create a Log Pipeline. Ở đây, bạn nhập pipeline name và pipeline description nếu có, nhấn chọn Create. Tiếp theo, trên Log Pipeline vừa tạo, bạn có thể tạo processor group từ thư viện có sẵn như Apache, NGX hoặc tạo mới hoàn toàn một processor group theo các bước sau. Tại trang Log Pipeline, chọn vào một pipeline bạn đã tạo trước đó. Tiếp tục chọn Create a Processor Group. Tại đây, bạn nhập các thông tin sau. Pipeline flow là các suột và destination log project. Suột log project và destination log project không thể cùng là một log project mà bắt buộc bạn phải chọn chúng là những log project khác biệt. Nếu destination log project đã có dữ liệu thì việc tạo luồng pipeline cho project này có thể gây mất đồng bộ dữ liệu. Filter lọc các log thỏa mãn điều kiện. Cuối cùng, bạn chọn Create. Như vậy là bạn đã khởi tạo xong một processor group. Cuối cùng trong video này, Duyên sẽ cùng bạn tạo processor để parser user agent. Nếu các bạn chưa biết, user agent parser là một bộ phân tích và xác định các thông tin về trình duyệt, hệ điều hành, thiết bị, nhà sản xuất và phiên bản của người dùng truy cập tới một trang web hoặc một ứng dụng. Sau khi tạo log pipeline và processor group để cấu hình user agent parser, bạn làm như sau. Tại trang processor group, chọn vào một group bạn đã tạo trước đó. Tiếp tục chọn Create a Processor. Tại một Processor Information, bạn nhập các thông tin chung cho một processor theo hướng dẫn. Trong nội dung này thì bạn sẽ chọn Processor Type là User Agent Parser. Tại một Parsing Rule, nhập suột field và target field. Cuối cùng bạn chọn Create. Sau khi tạo log pipeline thành công, bạn có thể thực hiện search log tại Destination Log Project để xem thông tin field log đã được parser. Tương tự như parser user agent, bạn có thể thiết lập nhiều kiểu parser khác như graph parser, JSON parser, CSV parser hoặc là date parser. Vậy là chúng ta đã hoàn thành xong phần hướng dẫn và dịch vụ quản lý log tập trung trên đa nền tảng, đa thiết bị vMonitor Platform Log. Hẹn gặp lại các bạn trong những clip tới của VNG Cloud nhé!